mô hình này là mình tự nghĩ ra, mình tự lượm lặt kiến thức ở trên mạng, rồi mình xem những cái anh chị đi trước làm để mình tổng hợp lại thành một cái khu vực vườn hữu cơ, nơi mình có thể thử nghiệm những ý tưởng của mình thỏa thích ha. Và chắc chắn là nó phải sạch các bạn. Cái tiêu chí đầu tiên của mình đặt ra là thuận với tự nhiên, trong sạch với môi trường, tạo một cái sân chơi lành mạnh về những cái thực phẩm của mình và những cái thứ mà mình trồng ra được. Mình là con người đầu tiên mình thử nghiệm nha các bạn ha. Để mà có thể theo đuổi một niềm đam mê về nông nghiệp sạch, thậm chí là để mà làm ra được một cái trái chuối sạch hữu cơ, thì nó tốn rất là nhiều công đoạn các bạn. Hoặc là bắp đi đây các bạn, đây, một trái bắp đây, đây là nó khô già rồi mình để giống các bạn. Hoặc là một cái đọt bầu, đọt bí đây các bạn, hoặc là một cái đọt bầu, đọt bí, và cung cấp ra thị trường. Thì đó là cả một cái quá trình các bạn. Thử nghiệm nè, thất bại nè, lặp lại quá trình đó với một cái cách làm khác ha, một cái phương pháp mới mẻ hơn nè, rồi xây dựng một cái hệ sinh thái nó tự vận hành các bạn. Nhìn ta các bạn, xây dựng hệ sinh thái cho nó tự vận hành là sao? Là các bạn xây dựng những cái lớp phủ bề mặt nè, xây dựng quy trình một cái cây nó sinh trưởng và phát triển nè, quy trình nó cộng tác với những cái loại cây khác. Ví dụ như trong cái vườn chuối của mình trồng cái khoảng cách xa để mình làm dược liệu. Và trong quá trình mà mình nghiên cứu những cái dược liệu phát triển được trên cái khu vực đất của mình, thì mình nhận ra một điều rất là hay các bạn. Ở những cái khu vực mà nắng gắt thì những cái cây ưa, kể cả cây ưa bóng hay là cây ưa sáng đi nữa, thì chúng sẽ sinh trưởng phát triển trong một cái nền nhiệt độ ổn định, dao động ở tầm 25 đến 30 độ. Và khi mà nhiệt độ tăng cao thất thường hoặc là giảm xuống thất thường thì chúng sẽ bị sốc nhiệt các bạn. Và dược liệu thì các bạn biết là đa phần là than thảo nha. Than thảo mềm mà nó bị sốc nhiệt thì các bạn hiểu một điều rằng nó chết các bạn. Nó chết cái diện rộng luôn chứ không phải là nó chết một hai cây nữa các bạn. Thì để mà giải quyết vấn đề đó thì các bạn phải xây dựng một cái khu vườn nó hạn chế cái lượng nhiệt, cái lượng bức xạ từ ánh nắng mặt trời, nhất là ánh nắng ban trưa. Thì các bạn có thể là làm về chuối để giảm nhiệt độ môi trường tự nhiên, cải tạo đất, có thêm thu nhập và tạo cái nguồn sinh kế để các bạn có thể phát triển duy trì. Thì ở đây mình sẽ chia sẻ về cái quá trình khởi nghiệp từ cái lúc ban đầu. Thì nó sẽ có 3-4 quy trình như sau các bạn. Các bạn có một ý tưởng đúng không? Các bạn muốn làm nó trên diện tích bao nhiêu? Có thể trong cái tư tưởng của mình là mình sẽ làm 5 hectare chuối hữu cơ xen với dược liệu và chăn nuôi nha, kết hợp, buộc phải chăn nuôi các bạn ha. Trồng trọt hữu cơ là phải kết hợp với chăn nuôi hữu cơ. Thì để làm được 5 hectare chuối thì mình về mình mướn 7 sào để mình thử nghiệm. Thì trong quá trình đó mình phải đi làm ở bên ngoài, và mỗi ngày về thì mình trồng từng cây chuối. Các bạn có thể lục lại những cái video đầu tiên cách đây hơn 5 rưỡi đó, thì các bạn sẽ thấy được rõ hơn về cái quá trình lập nghiệp của mình. Và sau khi mình đúc ra thì mình triển khai nó trên cái quy mô lớn hơn một tí các bạn. Hiện tại là hôm qua mình mới tỉa lá, tỉa chồi hết rồi, các bạn thấy nó thông thoáng ha. Các bạn thấy khu vực này mình xuống chắc hiện tại là 1.200 cây chuối tây, mấy chục cây chuối già hương, rồi 30-40 cây chuối sáp các bạn, vài cây chuối bàn tay Phật. Các bạn thấy là cái chuối bàn tay Phật thì hiện tại nó đang hot trên mạng nha, nhưng mà mình ăn thử rồi các bạn, thật sự là nó, nếu mà nói về cái độ ngon này, nó không bằng chuối sáp với chuối tây đâu các bạn. Và mình vẫn thấy cái cây chuối tây cộng với cây chuối sáp thì nó phát triển rất là tốt trên tất cả các vùng miền đất luôn các bạn. Và các bạn thấy nè, đây mình tỉa những cái này nè, mình cho vịt ăn nè các bạn. Mình tỉa xung quanh gốc á, mình để ra một góc tầm 2-3 cây thôi, và mình để cho nó thông thoáng. Thứ nhất, thứ hai là mình để cỏ các bạn. Về cái phương pháp canh tác hữu cơ của mình từ đầu mình đã nói với các bạn rồi, mình chú trọng cỏ ha. Vì cỏ nó sẽ, mình cắt xả liên tục, nó sẽ tạo ra cái lớp mùn hữu cơ liên tục ha, cái lớp phân xanh gọi là phân nền xanh đó, liên tục để cung cấp cho cái khu vực vườn của mình luôn luôn trong một cái màu xanh, hạn chế sự xói mòn khi mà mưa bão lớn. Và các bạn thấy là cung cấp thức ăn xanh cho vịt, cho gia súc gia cầm ha. Trong tất cả các phương pháp mà mình sử dụng để cải tạo đất thì mình thấy việc mà mình trồng chuối và cắt xả cỏ liên tục là cái phương pháp nhanh chóng nhất và đạt hiệu quả tối ưu nhất. Nó như thế này, các bạn chọn một cái khu đất, bạn trồng chuối thưa lên,
và các bạn để cỏ liên tục. Thì trong quá trình mà cỡ 1 đến 2 tuần các bạn cắt xả liên tục để cái lớp cỏ mới nó trồng lên lớp cỏ cũ, rồi cái lớp cỏ non nó lớn lên các bạn lại tiếp tục cắt xả và cứ trồng lên tầm 3 đến 4 lần như vậy. Thì dưới cái lớp đất mặt đó cái hệ sinh vật đất sẽ bắt đầu được bổ sung và lan rộng ra các bạn. Và cây chuối nó sẽ có tác dụng đầu tiên là che chắn gió, thứ hai là những cái rễ chuối nó đâm sâu vào đất, nó đi rộng ra để cái lớp đất mặt ở dưới á các bạn nó được màu mỡ hơn. Và thứ ba là khi cây chuối lớn nó sẽ tỏ ra bóng mát và nó giảm cái nền nhiệt, cái bức xạ từ mặt trời xuống, để những cái cây ngắn ngày ở bên phía dưới mảnh đất các bạn trồng á nó được sinh trưởng và phát triển tốt hơn. Thì đó là cái quy tắc mà mình trồng chuối và cắt xả liên tục để cải tạo đất. Sau khi mà mình có một cái miếng đất được cải tạo rồi thì các bạn sẽ bắt đầu lên những ý tưởng giống như mình, là mình trồng cà tím, trồng dưa leo, trồng đậu bắp, rồi trồng bạc hà, trồng đậu rồng. Thì đối với mỗi loại nông sản các bạn sẽ có một cái cách canh tác thứ khác nhau, đúng không các bạn? Cái nguồn thu nhập khác nhau. Rồi để mà các bạn chọn ra một loại nó thật sự phát triển tốt trên mảnh đất của các bạn trồng và nó có kinh tế thì phải phụ thuộc vào cái nguồn thu đó các bạn, cái nhu cầu của người sử dụng. Ví dụ như là quanh khu vực của các bạn sinh sống có từ 100 đến 200 hộ gia đình, hoặc là từ 1.000 đến 2.000 hộ gia đình lớn hơn ở huyện, ở thành phố hoặc là ở trung tâm lớn, thì các bạn sẽ chọn ra cho mình cái phân khúc khách hàng nào nhiều nhất để các bạn xây dựng cái hệ thống phân phối sản phẩm ha. Đối với chính mình thì mình xây dựng đậu rồng là cái cây trồng ngắn ngày, mỗi ngày để mình bán chợ. Bạc hà thì mình sẽ buôn bán vào những cái dịp rằm, lễ, Tết và những cái quán ăn chay các bạn. Rồi chuối tây mình cũng theo cái phương pháp như vậy, là một tháng mình sẽ cắt 4 ngày mình bỏ cho chợ, và mình là người trực tiếp bán luôn các bạn, trực tiếp phân phối, trực tiếp giới thiệu sản phẩm luôn. Thì sẽ có một cái quy trình như thế này. Các bạn có một cái ý tưởng, đúng không các bạn? Các bạn thuê mướn một miếng đất thích hợp, các bạn cải tạo miếng đất đó, xong các bạn tìm hiểu nhu cầu thị trường xung quanh nơi của các bạn ở, hoặc là trong bán kính 10 đến 15 km đổ lại. Thì cái loại nông sản nào nó ít, có giá trị cao mà cái nhu cầu rộng thì các bạn về trồng thử nghiệm. Tất nhiên thì các bạn sẽ phải kiếm 5 đến 7 loại nha các bạn. Vì thực tế không phải miếng đất nào nó cũng thích hợp để các bạn trồng 5 đến 7 loại đó. Thì trong 5-7 loại đó nó sẽ có 1 đến 2 loại phát triển tốt. Thì các bạn nên ưu tiên là tập trung vô những cái gì phát triển tốt thôi. Nếu mà các bạn tập trung vô những cái gì phát triển không tốt thì các bạn sẽ mất nhiều thời gian nè. Để sao các bạn để tìm ra cái phương pháp canh tác cho nó tốt. Thì sẽ có những người mới bắt đầu á thì mình khuyên là không nên làm như vậy. Các bạn nên tập trung vô những gì đã phát triển, đã tối ưu ha, để các bạn có thể rút ngắn thời gian và cái sức lao động cũng như là cái nguồn vốn thời gian ban đầu. Tất nhiên là khi mà các bạn phát triển đến một cái mức cao rồi, các bạn có thể quay lại tiếp tục thử nghiệm, học tập và tìm kiếm những cái phương thức để các bạn trồng những cái loại cây nghịch mùa. Thì những cái loại cây mà nghịch mùa thì nó sẽ có giá trị kinh tế hơn các bạn, và nó ít người trồng nên các bạn sẽ có ít sự cạnh tranh. Sau khi tất cả các bạn đã có cái quy trình như vậy, biến từ ý tưởng nè, mảnh đất nè, tìm hiểu nhu cầu thị trường nè, phân loại khách hàng nè, rồi đến thử nghiệm những cái phương pháp trồng để các bạn cho ra những sản phẩm nông sản sạch, thì cái bước cuối cùng là cái bước phân phối các bạn. Nhiều người mắc kẹt ở cái bước này nè. Cái bước này nó quan trọng ở một chỗ là khi mà bạn đã chuẩn bị tất cả rồi, các bạn có cái phương pháp trồng, các bạn trồng một cái loại nông sản tốt rồi, các bạn cho ra số lượng hàng tấn mỗi tháng rồi, nhưng mà bạn lại không phân phối nó đi, bạn phải dựa vào thương lái hoặc dựa vào một cái hệ thống khác, thì các bạn sẽ bị mất cái quyền chủ động các bạn sẽ bị lệ thuộc. Và khi mà các bạn lệ thuộc như vậy thì cái bên mà buôn bán, cái bên bán lẻ, cái bên mà cho ra thị trường á, họ sẽ dễ dàng ép giá các bạn. Và nếu như cái giá cả nó xuống tới cái mức mà không đủ cái chi phí phân bón, chi phí nhân công, chi phí thuê đất, chi phí điện nước, tất cả các chi phí, thì các bạn sẽ bị lỗ, và đa phần mọi người mắc kẹt ở khúc đó các bạn. Vì vậy đối với chính bản thân mình, đối với những người khởi nghiệp, mình khuyên các bạn là phải xây dựng cái kênh phân phối, và chính các bạn phải là người phân phối. Có thể sau khi các bạn phát triển lớn rồi, các bạn có thể nhượng quyền hoặc là các bạn thuê lại một số anh em cộng tác để đưa cái mặt hàng của các bạn ra thị trường. Nhưng thời gian đầu chính các bạn phải là người trực tiếp, như mình trực tiếp ra chợ, trực tiếp buôn bán ở chợ nhỏ nè, trực tiếp buôn bán ở chợ lớn nè, rồi trực tiếp phân phối sản phẩm ở cửa hàng lớn luôn. Thì đối với cái mặt hàng nông sản hữu cơ á, nó rất là kén các bạn. Đa phần là sử dụng cho cái giới hơi có một ít tiền và gọi là giới siêu giàu một tí. Lý do đơn giản là khi mà bạn có một cái mức thu nhập cao rồi, bạn sẽ chú trọng nhiều hơn về sức khỏe, đúng không các bạn? Thì bạn sẽ sẵn sàng bỏ ra ở cái mức giá nó cao hơn để sử dụng cái thực phẩm thực sự sạch. Nhưng mình sau cái thời gian nhiều mà mình tìm hiểu, mình đi bán buôn trực tiếp ở chợ các bạn, mình nhận ra một điều, thật sự thì tất cả mọi người, không những người có tiền mà những người không có tiền hoặc những người lao động bình thường ở cái mức lương thấp, họ vẫn có nhu cầu sử dụng sản phẩm sạch các bạn.
Những cái ở đây là cái nguồn gốc, các bạn hiểu không? Cái vấn đề mình nhấn trọng ở đây là cái nguồn gốc. Thật sự là cái xuất xứ và nguồn gốc không rất là quan trọng luôn, vì người ta thật sự không phân biệt được giữa sản phẩm sạch hữu cơ được canh tác ở cái khu vực đó với sản phẩm trôi nổi không rõ nguồn gốc. Nó khác nhau ở điểm nào? Các bạn lưu ý vấn đề này nha. Nếu mà các bạn làm một kênh thương hiệu, ví dụ như hiện tại mạng xã hội tràn lan như TikTok, YouTube, Facebook, Instagram hoặc là một số cái nền tảng khác xã hội, thì các bạn sẽ có sự kết nối và ở đó các bạn sẽ chia sẻ hình ảnh, video cái quá trình các bạn phát triển từ một miếng đất, các bạn cải tạo đất, hiện trạng khu vườn của các bạn, những cái sản phẩm sắp chín, những sản phẩm chuẩn bị ra và một số cái lời nói cũng như chia sẻ của những người đã sử dụng cái sản phẩm đó rồi. Thì ở đây các bạn sẽ rõ ràng về cái nguồn gốc, về cái xuất xứ, thì người tiêu dùng họ sẽ tự tin hơn khi mà đặt hàng cái sản phẩm bên bạn, sử dụng cái sản phẩm bên bạn. Và khi họ sử dụng một thời gian rồi các bạn, họ cảm thấy tốt, cái này ăn ngon nè, hương vị nó đậm đà nè, nó đúng cái chất mà sản phẩm thuận tự nhiên nè, cái anh làm vườn này ảnh tràn đầy năng lượng nè, ảnh giàu có về mặt sức khỏe này, thì nếu mà chính bản thân ảnh là người canh tác mà ảnh khỏe như vậy, ảnh sáng tạo như vậy, ảnh thoải mái như vậy, ảnh là người trực tiếp thử nghiệm và ăn những cái sản phẩm mà ảnh trồng ra đầu tiên mà ảnh khỏe như vậy, là tất nhiên nó sẽ có cái nguồn gốc rõ ràng và vẫn tự tin hơn là sử dụng những cái nguồn bên khác, đúng các bạn. Thì cái ở đây mình muốn nói là các bạn phải xây dựng cái nguồn gốc nha, hình ảnh nè, video nè, quá trình các bạn làm nè, rồi cái công thức các bạn làm nè, các bạn cứ chia sẻ rộng rãi đi, đúng không? Các bạn đừng có sợ mà người này copy ý tưởng của bạn, người kia copy ý tưởng của bạn, người ta sử dụng cái hình ảnh thương hiệu, cái ý tưởng của bạn để người ta làm giàu cho người ta. Vì thực tế là rất ít người làm các bạn có thể nghe mình nói nè, các bạn có thể thấy được cái quá trình mình làm từ lúc mà mình khởi nghiệp đến giờ. Mình quay hết tất cả video, thường một tháng mình ra 2 đến 3 video, có tháng mình ra 4 đến 5 video các bạn, kể là cái quá trình sinh trưởng, quá trình mình thử nghiệm tất cả các loại cây nè, quá trình mình phát triển từ bàn tay trắng đi lên nè, quá trình mình thương lượng với khách hàng nè, mình kết nối với những cái cộng tác của mình với cái khả năng của mình nè, rồi mình kết nối nguồn lực nè, mình ghi chia sẻ hết, mình không giấu giếm bất cứ một điều gì luôn. Nhưng mà bạn nghe thôi nó đơn giản, nhưng khi mà bạn thật sự dấn thân các bạn nổ não liền, áp lực liền, rồi cảm thấy mà không có kết quả là từ bỏ liền các bạn, rất là khó. Nên các bạn đừng có sợ người khác copy ý tưởng của bạn. Thực tế là mỗi người đều có một cái thế mạnh trong một cái lĩnh vực riêng nha các bạn. Mỗi người đều có một cái sự đam mê, thích thú, tìm tòi, học hỏi, phát triển năng lượng theo một cái cách nào đó nó riêng biệt, không ai giống ai các bạn. Nên khi mà các bạn xây dựng bất cứ một cái sản phẩm nào, các bạn khởi nghiệp thì các bạn phải đi từ những cái bước nhỏ. Như chính bản thân mình nói là các bạn đừng có làm nông nghiệp hữu cơ, đừng có làm rộng 5 hectare, 7 hectare, 10 hectare chia, các bạn làm trên 50 mét vuông rồi các bạn tiến lên 100 mét vuông. Trong 100 đến 50 mét vuông đó các bạn thử nghiệm một loại cỡ 10 mét vuông thôi, một vĩnh vậy thôi. Rồi sau đó các bạn cảm thấy nó hợp lý, cảm thấy nó phát triển tốt, thị trường có, và các bạn biết được cái quy trình sinh trưởng và phát triển của chúng rồi, thì các bạn nhân rộng nó ra, mở rộng ra. Các bạn nên đấm vào 1 đến 2 loại thôi các bạn. Ví dụ như mình sẽ đấm mạnh vào bạc hà, đậu rồng, chuối với lại mía đường. Sau này mình sẽ cung cấp mía hữu cơ, nước mía trực tiếp, thì mình chỉ gói gọn trong một số loại đó thôi. Và riêng bên cái lĩnh vực chăn nuôi thì mình sẽ sử dụng con vịt sim và ốc bươu đen các bạn. Các bạn nên chú trọng một vài loại thôi và các bạn phát triển mạnh. Khi các bạn có thị trường rồi, các bạn mở rộng ra. Mở rộng ở đây là về cái quy mô và diện tích nha các bạn, chứ không phải là mở rộng thêm cái sản phẩm. Thì nếu mà các bạn đánh một cái thị trường nào đó ở chợ đây, ví dụ như mình chuối hữu cơ đây, và khi mà người ta đến cái chợ đó, người ta sẽ nhắc đến cái sản phẩm đó của kênh nông nghiệp mới, anh đấy là anh phát triển vườn hữu cơ sạch, anh có cái kênh thương hiệu luôn, thì mọi người sẽ vào đó xem và mọi người đặt sản phẩm trực tiếp, hoặc là tới tận vườn, hoặc là ra cái nơi anh ấy thuê ở ngoài chợ đó để mua bán, hoặc là đặt hàng luôn, thì họ sẽ rõ ràng về nguồn gốc xuất xứ nè. Thứ hai là họ tin tưởng được những người mà làm nông nghiệp sạch theo một cái quy mô chuẩn và rõ ràng ngay từ đầu, đúng các bạn, thì các bạn sẽ dễ dàng để mở rộng và phát triển trong tương lai hơn là các bạn cứ có ý tưởng, các bạn mở rộng 1-2 hectare ban đầu rồi các bạn tìm người mua thì sẽ rất khó các bạn. Vì thực tế là các bạn phải xây dựng từng viên gạch một, từng trăm mét vuông một, rồi các bạn lên 1 hectare, 2 hectare, 3 hectare, thì các bạn thấy là mình đã mở rộng ra hơn 1 hectare rồi, từ 100 mét vuông ban đầu. Đó là cả một quá trình các bạn, và sắp tới là mình đã đang ký xong hoàn tất một cái hợp đồng là sử dụng và phát triển cỡ 4 hectare chuối xen với mía các bạn, để mình làm về chuối hữu cơ và mía hữu cơ. Mía đây mình sẽ có 2 hình thức, một là mình cung cấp ở những cái cơ sở mà bán nước mía tươi các bạn, còn 2 là mình sẽ trực tiếp mở luôn một cái nơi để mình cung cấp đó ở thành phố lớn. Và nó vẫn là một điều gì đó tham vọng, và mình đã bắt tay vào thực hiện nha các bạn, chứ còn không còn nói trên ý tưởng nữa. Thì những cái lúc đầu các bạn thấy không, mình đi sao, mình đi rất là xa ha. Chẳng có khi nào mà mình ngờ là mình làm chuối hữu cơ sạch, hay mình làm nước mía đường sạch, hoặc là mình phát triển một cái cơ sở về nông nghiệp sạch, bạc hà hoặc là đậu rồng. Mình chỉ bắt đầu từ ý tưởng là mình thích ăn những cái thực phẩm do mình trồng, do làm cái lượng thuốc bảo vệ thực vật hiện tại dư thừa trên cái sản phẩm cây ngắn ngày hiện tại là nó hơi cao ha. Còn cao ở đây như thế nào thì các bạn xem báo đài thì các bạn cũng đã thấy rồi, chứ không phải là mình nói trên miệng nữa. Thì thực tế là mình muốn ăn những cái sản phẩm sạch do chính tay mình trồng
Rồi sau khi mà mình trồng rồi, cái nhu cầu những người xung quanh họ cũng muốn, thì mình mở rộng ra một tí, mở rộng ra một tí, mở rộng ra một tí, và đến mức khi mà mình suy nghĩ rằng tại sao mình không biến một cái ý tưởng trồng đồ nông sản sạch quay lại tạo một cái kênh thương hiệu và nhân rộng cái mô hình đó ra. Thì khi mình bắt đầu ý tưởng như vậy thì mình mới bắt đầu mình thuê 7 sào đất để mình phát triển trên cái diện rộng. Hiện tại thì bắt đầu là cái miếng đầu tiên của mình thuê là ổn luôn các bạn, cho ra dòng tiền mỗi tháng rồi, và cái lượng khách hàng cũng như là những người mà tin tưởng vào cái nông sản của mình thì đông rồi bạn, trên 200 người hiện tại nha, là về mặt offline đó, xung quanh khu vực mình nha. Còn về mặt online thì mấy chục người nữa, nhưng mà mình không có đủ cái nguồn lớn để mình vận chuyển. Thì mình hy vọng trong thời gian tới, thời gian gần thôi, mình sẽ được phát triển, mình nhiều năng lượng, được cộng tác với những người thật sự yêu thích nông sản sạch, được cộng tác với những cái vùng đất hoang hóa, biến nó trở thành một cái vùng đất trù phú màu mỡ, đầy cây ăn quả, nông sản sạch, và đưa nó tới tay những cái người tiêu dùng và mọi người yêu thích cái sự thoải mái của thiên nhiên, yêu thích sức khỏe, chú trọng vào bản thân và sử dụng cái thực phẩm sạch. Cuối cùng mình xin chúc những cái bạn mà đang khởi nghiệp về nông nghiệp hữu cơ, làm thực phẩm sạch, làm thuận tự nhiên, luôn kiên trì, kiên định với ước mơ và mục tiêu của mình. Chào và hẹn gặp lại tất cả các bạn trong nội dung tiếp theo.